Ok, hello anh em, chào mừng quay trở lại kênh của tôi. Đêm hôm làm mẹ rảnh quá, để biết làm gì thôi, đá tí eFootball. Mẹ hôm nay là có trận Liverpool với Arsenal. Ui, mẹ mình trận này đá hay vãi cứt, thề, thề đi mẹ trận này đá hay vãi. Với tôi là mẹ cái chiến thuật pressing của uh, tu của Jurgen Klopp đang hơi bị khắc chế, mà bây giờ là đang là gì nhỉ? Hiệp 2 mới được có 49 phút 3 giây, 1-1 cho hai team. Tôi đang vừa xem vừa chơi eFootball nhưng thì bị chán quá. Uầy, hôm trước mẹ vừa mở ra con hôm trước tôi vừa mở ra con Toni Kroos rồi xong rồi ui ngon vãi đái á, thề. Mẹ đêm rồi tôi không dám nói to nên là tôi chỉ nói bình thường thôi, tôi để dám nói to. Bây giờ là mấy giờ nhỉ? 12:39. Thế à, tôi sẽ cho anh tán nghiệp đá mẹ CDM, mẹ cho thằng mẹ này lên đá ấy. Hôm nay cho tôi sẽ đá danh, rồi đá danh, làm tí danh ở bên này phát xem. Nó đéo phải cái này. Đây rồi, mẹ hôm trước tôi vừa ở Division 7 xong, reset phát xuống Division 9 đó. Bây giờ phải đá lại. Mẹ em cái gì ấy, đây là đội gì? Uzbekistan à? Xem có đội hình xem nào. Ui rồi ôi. Chết. Mẹ đội hình toàn phụ, toàn bay thế này. Anh nhìn tôi hành này. So without question, it is one of the most awaited, most anticipated days on the footballing calendar. So many teams, so many ambitions, and only a handful go forward to achieve those ambitions. That is the nature of our fascinatingly competitive game. And we have in front of us this glorious Nè. Mẹ mình truyền như thế rồi không vào. Ủa. Mẹ anh kia cổng. Anh kia cổng rồi. Ủa. Không chiến. Ủa. Ăn thế nào team bố. Ui dồi, mẹ. Thằng chó nó vừa chặn đấy nhở. Ui, quả kẹp vì xuất xạ. Mẹ hôm qua cái clip eFootball hôm qua tôi bị lỗi. Thế là tôi phải xóa đi lỗi tiếng. Tay vãi. Không chiến ở đéo được. Anh Bảy ăn thế đéo rồi. Ui, game dễ. Ui, Liverpool mà không chiến phát là không Arsenal ấy, Arsenal vừa không chiến mẹ vừa. That was fabulous. The most adept of touches, the smoothest of finishes. After 11 minutes is number 20. Ui giời, mẹ. Một đường truyền mẹ cực ngọt luôn. Mẹ một đường truyền cực ngọt luôn mà. Tôi thấy cái bản Neymar mà được tặng free ở kia ấy, tôi thấy bản đấy
nó đá không ngon. Tôi thấy bản này vẫn ngon này. Pavard calmly anticipates, and it's Neymar. And that could set him on his way. Ui giời. Really well taken goal. A quite incredible spell. They are flying. Mẹ nó đẳng cấp anh em ạ. And that is fabulous. A true beauty of a goal. Trời, skill phát nhá. Đấy, mẹ Neymar phải skill phát đá. Này, xong truyền cho Son Heung-min. Úi giời, mẹ giật bóng về phát. Mẹ sút xoáy. Game này dễ. Phải gặp mấy thằng từ đi lần trước là tôi Division 7 đã gặp mấy thằng nó đá khó rồi. Này, game đá như máy vậy. Người đá như máy vậy. Người đá như máy vậy. Ôi, Conate vẫn thêm cả thể bạo. Để anh em tôi hụt nước phát. Ui, Kamamia. Ui. Tôi thấy bọn nó bảo là con Maradona khó thuần, tôi thấy đá cũng được. Chứ không hẳn là khó thuần đâu. Maradona này đá thì cũng được. Không hẳn là khó thuần đấy chứ. Ui, con Maradona chạy quanh sân cơ thì mẹ nó chạy quanh sân thì mẹ đéo hết thể lực. Kotakuna, Atuna. Mẹ Neymar skill sướng quá. Ok, con mẹ đang skill ạ. Lâu skill hơi lỗi thì anh em thông cảm. Con này skill hơi khó. Ui, mẹ. Thế mà không vào. Thế mà mẹ vào mặt thằng kia. Ui giời ơi, mẹ qua gôn ạ. Ui, mẹ em quả Kevin này mẹ đá tốt vậy. Mẹ tôi vừa xem lại highlight trận Chelsea với cả Wolverhampton à. Vãi cứt 4-2 ạ. Mẹ thề thằng Caicedo phế quá. Sorry anh em fan Chelsea nha, nhưng mà mẹ thằng Caicedo phế thật. Ôi à, mẹ thế cầm Neymar hay thích skill vậy. Ủa, vãi cái đục cột ạ. Ui, Darwin Núñez vào sân. Ui, Robertson vào sân này, Elliot vào sân này. Ui, đây rồi, mẹ Jurgen Klopp bắt đầu mẹ triển khai tấn công ấy. Phút thứ 57. Mẹ em nhớ ok. Mẹ cắt lắc hâu về bố cái này. Ok. Trời, mẹ em skill. Mẹ lơ để anh em một skill. Ok, mẹ chạy chậm quá. Anh em ra skill nào. Mẹ cầm mấy con này skill hài vậy.
Ôi tôi anh Tám Nghiệp đéo có skill. De Bruyne. Anh Tám Nghiệp đéo có And skill the khó final vậy. action of the first half. So no shortage of thrills, no shortage of fireworks, but all very one-sided. We appear perhaps headed for a cricket score at this rate, unless there is a significant change in fortune. It is 3-0 at So half-time. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline? Bayern Munich. Rồi chạy đấy, đúng rồi không bị. And cruising. Ui, mẹ thằng Gilmore khỏe quá. We're promptly into the second 45 minutes. Mẹ thằng Gilmore bản full khỏe quá. No reported change to À either bản bay chứ, side bản during bay the thì break. mẹ bên này đều full. Possession football, Jim, we're seeing plenty of it. What is it, though, that really makes it work? Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the courage to show for the Ui, goal. mẹ You can't shy mẹ away from it. xoay con You 3 can't phát. hide. You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that. Ui giời. You make it sound so simple. Now it's Son Heung-min. Now it's Neymar. It's Neymar! Sticks it away! And he is just ripping it up! Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination. And with that, the hat-trick is complete. Oh, he's been unstoppable in this match. Every single time he's been in possession, he's looked a threat. Đêm rồi tôi sẽ nói hơi ít nên là anh em thông cảm nhé. Đá chỉ để ý rồi. Đá vui thôi tại vì ui. Mẹ mày vãi cứt lên ma nó sút. Thế lên ma bản này ngon vãi. It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them. After 64 in the game, he is the man. Ui, mẹ sút xoáy vãi. Thế lên mang sút xoáy vãi. Từ anh ấy thành người phát. Thực ra cũng chả thành người đâu nhưng mà thôi thành người nó coi khói tí. Uầy, đi vẹo. Mẹ có đồ gắt cắm đầu đất này. Quái đái thật. Mẹ có ô gắt đá bay tiếp mà cắm đầu đất. That is played back to front. Neymar. With Son Heung-min. Ui, con kia má khỏe vãi. Breathe again. Just. You know, it was an intervention that had to be made. Serious trouble lay in store. Mày. Neither of these two want to come off second best. Chance to break. Takes on his marker. Skill. Xem anh Tám nhiều sự anh Tám có skill mà. Now it's Neymar. There's the shot. It's there. And so clear that one side are so much better. The scoreline entirely just. Cái đây là đá máy chứ đá người đéo thì. Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is getting scary. After 78 minutes is number 13, Son Heung-min. Son Heung-min. Son
Substitution on the field. Number Đá vãi 13. cứt thật. So, time for changes on both Lúc đờ sides, rông. actually. Neymar. Ui, mẹ xuất xa. Number Without the best 18. in the keeper. Well, he's hit it well enough for me. I suppose it could be a deliberate attempt to just draw that defense. Speculative strike. Mẹ em sút kinh không? Oh, he really got hold of that. No, it's a fair attempt. I think he felt he could line one up there. Tôi chết The con mẹ odds rồi. were never really in Penalty his cho favour. mẹ mình Arsenal. À không, địt mẹ, đá phải. Substitution in progress. Đã phải penalty cho Arsenal thì có mẹ. Mày làm gì, sút đi. That looks a decent ball. Oh, he's onto this. Shutter! It's loose. It's come back out. Ok. Em ơi, It's shot loose. điên mẹ ơi. Who's gonna get Mấy thằng there? sút đéo vào kìa. Oh, can he get onto this? Mày nhờn. Somprasi. Địt mẹ lúc đồ rông. Mẹ thằng lúc đồ rông mày xuống cả số 9 ảo vậy. Đây thằng lôi đá theo kiểu số 9 ảo vậy. Added time. Địt mẹ mày. Nhờn, mày đứng lại. Great defending, strong and determined. They want to be quick here. It's breakaway time. Địt mẹ thằng này đéo có skill sao ấy. It's a pretty loose pass. Now it's Diogo Jota. Mẹ thề thằng Diogo Jota này khó dùng skill vậy. That's it. Bayern Munich, comfortable winners. A virtuoso display, utterly one-sided. How would you sum up what we've witnessed, Jim? Bayern Munich have some very strong Ui, runners from mẹ midfield, lên ma and 9.0 it's not ạ, often vãi you'll cứt see a thật. team be so effective by advancing through the middle like that. Hầu như là những cái gì mà hầu như mẹ một lửa số bàn đều do mẹ Neymar nó ghi hết ạ. Đỡ thể đéo được. Tôi thấy mấy con CF mẹ thề phế vãi. Ta phải kiếm mẹ con nào CF nào nó ngon một tí. Thề con Song Min với cả con Neymar tôi thích cho nó đá gì à? Nó đá AM hơn, nó đá AM tôi thấy nó chuyền bóng sướng hơn. Đá CF thì cũng được thôi nhưng mà nó không kiểu là không ấy. Nhưng mà ui, mẹ em cho vừa mở ra con 3 phát này xong. Ui con 3 phát này ngon vãi. Cả con Bastoni này nữa, con Bastoni là cái bản Giáng sinh. Ôi tôi thiếu thêm Modric hoặc là cậu Be nữa là được mẹ thiếu Modric với cậu Be nữa là được hàng tiền vệ của Real này. Mẹ mẹ ba ông Real ạ. Vãi đái thật. Làm trận nữa xem nào. Đêm hôm làm tí là danh cho sướng. Ui mẹ 2-1 cho Arsenal rồi. Đi. Tôi chết mẹ mấy anh mẹ ui ăn lồn rồi. Ui mẹ 3-1 cho Arsenal à? Đúng không nhỉ? Ui thôi xong. Đâu? Đúng không? Ui đi mẹ. Ui 2-1 cho Arsenal ạ. Ui địt mẹ, thằng Alisson Becker mẹ bán độ thế. Ui 2-1 ạ, vãi đái thật. Sao mẹ đéo có trận này? Để rồi, ok, đéo có trận mà.
Mẹ là con Bradley đâu rồi? Đi mẹ toàn tài năng trẻ đâu hết rồi. Mấy lùn mà đi mẹ tìm mãi đâu có trận nữa thì đó. Thầy cái này tìm trận khó vãi. Cái này phải lên danh cao tìm trận mới dễ kiểu tầm division 6 5 6 cơ thì tôi thấy nó còn tìm trận nhanh. Mai sẽ có trận này. Thế thì mẹ mùi lửa thời gian ngồi chờ tìm trận ạ, vãi cả đái thật. Ủa. À đây rồi. Có trận rồi, có trận rồi, có trận rồi. Ui, 3071 ui nhịp mẹ thằng này đá hay này. Nhịp mẹ từ từ. Mẹ tôi phải vào tư thế ngồi lại mới được. Ui thì mẹ căng. Ủa. Vai cả đái luôn mà. Ủa. Ui thì mẹ thằng này có con mẹ tôi đang đi bản ấy này. Vai đái ngon. Thôi xong nhìn quả mẹ CB của nó vãi cứt thật. Thì mẹ quả tôn ăn quả mẹ The Line với cả mẹ Alaba vãi cả đái tỉa qua thì đéo được. Bayern Munich get the opportunity to take a major step towards Để rồi. a Chạy căng chance này. to settle the tough issue of promotion and then to look to the future. The man in the dugout has come out and thrown caution to the wind, but he himself Đi có mẹ alo rồi. for the perfect outcome here. Alo thì ngồi. And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game. Bellingham! Ui, con mẹ mày thằng này đá điên quá. Thằng này đá điên quá anh em ơi. Keeper passes the test. It's quite a show he's putting on here. This is excellent work. Thằng này đá điên quá thì con mẹ. And we have our very first corner. Ui thằng này đá điên quá thì con mẹ đéo được. Ui đi mẹ nó. Cái đéo kia nó cứ đổi người thì đéo đâu. Ui, đi con mẹ cái đéo gì ấy. Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defense saw nothing coming. Cái đéo They gì ấy, just đi didn't con mẹ. anticipate, on heels rather than toes. Cái đi con mẹ. A wonderful delivery, and all it needed was a touch. Yeah, I just thought he wanted that more than anyone Có cái else đéo on gì the ấy. pitch, and it was fully Con mẹ thằng này đá điên thế. everything he had. Bayern Munich trail at this early stage. How will they respond? Bellingham, look at De Bruyne! They've got to be quick moving this Ui, forward. mẹ thằng Alaba nhá, chân dài thế. Played back in. He is through here. Ui, con mẹ thằng này đá điên quá. Hernandez. Maradona. Now it's Son Heung-min. If they want to counter, they could do with more speed. Ơ kìa, con mẹ. Cái đéo gì ấy. Mohamed Salah. Con mẹ ấn truyền xong đéo truyền mà. Ui, Haaland. ui. Mẹ mày đéo được rồi. Interception. Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had. Thì con mẹ thằng Maradona ngã cái đầu lồn gì không biết nữa. Mẹ mày bị điên à? That is good alertness. Out to the left it Thì goes. mẹ ngã rồi đứng mẹ dậy ăn vạ cái đéo gì. Oh, great chance. Mẹ mày cay vai lồn Make a thề. break here. Ui địt mẹ. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. It's run loose here. Ui địt mẹ thật được. Gets Khó over quá and quả đờ lai này intercepts. lắm. Mẹ quả đờ lai này mẹ thì. Haaland. Haaland really was
was well marshalled there because he was denied the opportunity Ui, to mẹ tôi biểu turn. ép tôi sợ quá. Mohamed Ui, header. quý vị ạ, đi That's con mẹ sợ thế. offside. Yes, it is. Rudiger. De Bruyne. Bayern Munich truly have no need to panic. They can reassess at half-time. Ê ơi, Neymar. He's got away. Oh, good ui địt Victor. con mẹ, Oh, địt thì con mẹ thì thằng, really is nothing. địt Yeah, con I mẹ think Son he's going to Heung-min, be a bit disappointed with that, ngu vãi Peter. You lồn would tê, have fancied him to at least hit the target. địt mẹ Son Heung-min ngu vãi lồn. De Bruyne. Toni Kroos. It's Camavinga. Cái địt mẹ sao Has been indicated. nó đéo đổi người cho. Ui, sao nó đéo đổi ra cho thằng mẹ thằng Neymar nhỉ? Ơ địt mẹ game vãi Referee không? brings the first half to a close. So there we are, half time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game, Địt most con mẹ Son importantly, Heung-min there của has anh been sút just ngu one vậy. telling moment. It is still very tight here. The game still up for grabs, and the half-time score 1-0. Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, Ôi, địt build mẹ up thằng their điên à? confidence and Đéo not đá đi. rush into mistakes. Whistle goes, and we start the second half. Well, it seems like the perfect situation for fortune favouring the brave. 45 minutes of Climbs up big! No, not the best of headers. Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to. Mẹ cay thế. Threads one in. With Son Heung-min. Chance! Oh, the Cái ball's địt come mẹ loose Son here. Heung-min phí vãi không? And he's heaved it away. Mẹ Son Heung-min phí vãi. Địt mẹ chịu. Địt mẹ Son Heung-min phí vãi luôn. Phong độ đi lên mà sao sút phế vậy? Địt mẹ Son Heung-min này phế vãi, cái bản này phế vãi đái á. Thề. Substitution on the field. Number 13, Son Heung-min. Coming on the field is number 21. Substitutions taking He's place. cleared it out of harm's way. Cái địt con. Mẹ thì cay vãi cả lùn ạ. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that was Địt not mẹ the thằng kia nó case. kéo mẹ người xuống thủ rồi. Đây thì đá của éo gì? He's had a Ơ, fair tumble under cái that địt. challenge. The attendance for this match. Sao mày đùa tao à? 1,898. He's left. Fires from distance. Maradona. Hernandez. And it's De Bruyne. Not the most accurate Địt pass. mẹ chạy đi. Vãi cứ That's what đứng has to be nhìn nhá. done now. No question about it. This is a really front-footed approach. You know, the interest value in this game might just Địt take con mẹ off thề nó here. kéo hết thủ rồi, đỡ thế đéo được. Địt mẹ vãi. Throw in. Mẹ mày ngu vãi.
How many Thế địt interceptions have we con mẹ seen now? thề thằng Someone's got to up the địt quality mẹ chỉ and mấy set an pha của thằng example. Son Heung-min thôi mà cút con mẹ mình kìa. Ngu quá. And that's a throw. And that's another good win of the ball. Maradona. Cái địt mẹ Keep thề. calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Ôi địt mẹ mình thề. Promising, but the final ball is just not quite right. And here's Neymar. Alaba gets it away. Taken back almost at once. Now it's Neymar. Played out towards the right wing. Rudiger cuts out the pass. Looking for options for movement. Địt mẹ mày con chó này. We've got a goal! And they are right back in it. Hopes and dreams alive again. There's the superb character and personality we always talk about, Peter. And you can tell it's really unsettled their opponents. The question now is, can they take maximum advantage of what they've just done? It was wonderful vision to see the movement ahead. And how about the weight of that pass? Ideal. Đi mẹ, đổ hết thủ. Mẹ bây giờ thủ thôi, đéo phải công nữa. Thủ chết con mẹ luôn. Nó vừa thủ với tôi xong bây giờ tôi phải thủ lại với nó chứ đi mẹ. Substitution on the field. Number 28, Benjamin Pavard. Number 22. We have got changes here from both sides, in Number fact. 12, All square again into the dying Number minutes. 17. It just goes to show you what determination can achieve. Tries a shot! Goal! And you Địt can't con mẹ deny thề. that from a player from whom we expect to come to the fore at crucial moments. Doing it, however, is another matter, and his influence just grows and grows. Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. Number 10, And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith. I think the manager's claiming an assist here. Chịu. Địt đá thế thì chịu rồi. Mets take the lead. Now it's just a question of holding on. There's still a bit left in it, Peter, but they Added should minute find has the been necessary indicated. to avoid a slip-up now. Well, they shouldn't be dawdling at this stage. They need to get the ball in the mixer and quickly. Out to the right. Marquinhos kept aware, and it is reclaimed easily. And that will be Địt the mẹ final chịu act. game. Bayern Munich lose by the odd goal. It could have gone either way, but that is no consolation. Any reflections on what you've seen, Jim? Bayern Munich Chịu. never really got into this game. I think conceding early as they did seemed to completely undermine whatever had been put in place before they left that dressing room, and they just didn't readjust to it at all. Địt mẹ mày đá thế thì chịu rồi. So many thanks to Jim Beglin. That's all Phải we have lùn time thay for. thủ vào xong địt mẹ mày đá mày cả đái thật. Chịu, đéo còn gì để nói nữa.
Thề đéo có gì để nói luôn ạ. Sao cái thằng này giống cái thằng vừa nãy nhỉ? Sao giống cái thằng vừa nãy nó đá mình nhỉ? Cái thằng đầu ấy. Ơ, Bayern Munich get the opportunity to take a major step towards greatness. Welcome to A today's chance to match. settle the tough issue of promotion and then to look to the future. The man in the dugout has come out and thrown caution to the wind, but he himself will be looking for the perfect outcome here. Great hit! What a wonderful goal! Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish. Yeah, that's what the game is all about. Excitement and entertainment. After What a 3 lovely minutes moment. is number 20, Neymar. đây như cái máy ấy, đéo They phải người đâu. have what they wanted, the first breakthrough. They still can't get carried away. They haven't been promoted just yet. He's looking for the runner here. Aims beyond the defence. He's got a side of goal. They've got to make this nice and quick. Neymar. Son Heung-min really added the width there thanks to his will. And the shot! It's in! And again, they simply do not know what has hit them. Tôi thấy lên mai chỉ And lên that đá, really tôi thấy is so thằng impressive. Son Min này chỉ I'm lên not đá making mẹ any lờ đúp thôi. apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps. Goal! After 13 minutes is number 13, Son Heung-min. Things starting to look very comfortable. Well, they're Từ very từ, much the tí better ra thay đội team hình at phát. the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. Koeman. Camavinga. Has a Ui. look and has a go. Này camera Susan sao yếu đấy. Fine save. Camavinga really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was. And it's Neymar. And he's had it nicked away. Ui địt mẹ mấy kia chạy kinh nhé. Koeman. Khẩu màn bố mày này. Now it's Son Heung-min. Header! Harmlessly behind. Well, that's why we all say indecision is fatal. Ui. Cô lăn tay cút con mẹ rồi. Mẹ 2 thẻ vàng cút luôn mà. Đi mẹ anh Jurgen Klopp anh còn like phát chứ. Mẹ anh Jurgen Klopp anh còn hay thằng này đá được. Đi mẹ mày ra sân. Tuyệt vời. Maradona. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Bumps him off it and wins back the ball. And it's Neymar. Camavinga. Maradona does really well to win the ball there. De Bruyne. Chance! They are rampant! And surely that's
settles it. Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper's nightmare. It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late. Bayern Munich find a position of real strength now. 11, Kevin De Bruyne. Mẹ khó thế. And it's Son Heung-min. 2 added minutes has been indicated. Great ball and he's in here. Camavinga! Ui, And yes, mẹ cái mai Vega it's sút kinh vậy. there! It had to come. It just had to come. He had to have his say. Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach. I just thought that was going to hit the outside of the post for a moment there, but it just curled enough to catch the inside for a very good strike. Number 12, Eduardo Camavinga. Bayern Munich tear their opponents apart once again. And we hit half-time. It has been a half throughout which they have carved through the opposition almost at will, ripping things up big time here. Yeah, I think a first-half performance that showed attack being the best form of defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. Cái này kiểu đá với máy. I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far. Bayern Munich utterly dominant in the first 45 minutes, scoring at will. Already up and running for the second half. Possession football, Jim, Được we're chưa? seeing plenty Con mẹ of it. ngáo What vậy. is it, though, that really makes it work? Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the courage to show for the ball. You can't shy away from it. You can't hide. You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that. Hits one! He scored! And so clear that one side are so much better. The scoreline entirely justified. Ui, biết cô mẹ. Thằng chú Sa mẹ đá kinh Yeah, thế. it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty. Vãi cả cứt ạ. Liverpool thua 3-1 ạ. Number 7, Diego Điên mẹ rồi. Things looking so easy, almost too easy here. Well, that pass isn't the best. Cash. Son Heung-min. He's in plenty of space here. Decent hit! No mistake! How many? Just how many? The gulf in class is vast. Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option. Goal! After 61 minutes is number 20, Neymar. Mẹ như đặt vào chân luôn. Mẹ như đặt vào chân thằng ấy luôn. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here. Speculative strike. And he steered it beyond the post. Yeah, it seemed the right range, and I guess it was worth a try. Mẹ. Quả sút xa được thì ngon. Substitution for Turkey, number 9,
So time for change, and this one has been on the cards for a little while. Well, this could be a bit of a nightmare scenario for the defence, as you're going to be facing a very willing runner now, especially one that likes to make those runs beyond the defensive line. Oh, perfectly measured that. Ui, Now he's off and running. And it's Son Heung-min. Kamavinga. Belts one. ui, Keeper is right behind tập him. rút xa anh Well, em. it's a fair attempt. I think he felt he could line one up there. The odds were never really. He'll try from distance. Well, it was a chance, but meat and drink for the keeper. Yeah, he's disappointed with himself, but at least his boss is applauding the effort he made. That is good pressure, just hounded him off it. Fires from Ui, distance. mẹ. Oh, he really got hold of that. Well, it was an ambitious attempt, but it'll keep the defence on its toes at least. Kerem Demirbay. Number 24. Coming on the field. Number 17. Number 11. Neymar. Has a look and has a Ui, go. mẹ sao rút khá khó thế nhở? Well, he caught that pure, but no end product. Well, he's hit it well enough for me. I suppose it could be a deliberate attempt to just draw that defence out. Lookman. This is promising. Lookman là thằng đéo nào nhỉ? Hôm trước ở cái đội hình để rồi. They're back in possession and ready to go again. It's Son Heung-min! Oh, belter! About as smooth as it gets. They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come. Look, all they want to hear right now. Hôm trước ở cái đội hình They've been AC humiliated. Milan mà Conte muốn dẫn dắt anh có thằng Lookman mà tôi để biết thằng Lookman là thằng nào. 7 minutes is number 13. Son Heung-min. He's had it taken off him. Tony Kroos. 6 added minutes has been indicated. It's Kamavinga. He'll try from distance. Mẹ sút xa khó vậy. Oh, impressive strike. Stood up well to him there. Belts one. And that's that. A win, a triumph, a time to crank up the music, charge the glass. This is going to be quite a party. How would you sum up what we've witnessed, Jim? What a game. What a performance. And right when they needed it, Peter. How many teams... Từ từ bây giờ phải ra sửa đội hình đã. Nhưng mà chơi đội hình chơi 4-2-1-3 được không nhỉ? Được đấy, 4-2-1-3 tôi thấy được đấy. 4-2-1-3 cho thằng cho thằng Neymar đặt nhịp phải này.
Đấy. Hợp lý. Tôi thấy đội hình hợp lý này. Chúng sẽ chơi này Thomas Tuchel. Chúng ta sẽ tạt cảnh đánh đầu. Ui thì mẹ Arsenal thắng á, vãi thắng 2-1 à thắng 3-1, ui đi mẹ thắng đậm vai. Ôi trời ơi, mẹ anh Liverpool ơi, mẹ làm gì thì mất top 1 rồi. Mẹ nó đuổi đít rồi. Thì mẹ nó đuổi đít rồi. Thì mẹ mấy anh đuổi đít rồi thì cứ mẹ. Mấy cái tôi để ý là mấy cái trận là tìm lâu lâu ấy là toàn đá với người ấy. Mẹ mặt bà là toàn bộ đá hay nhá. Đây à, tôi nghĩ mẹ trận này sẽ là một trận đá này, đá người này. Vẫn chỉ kiểu đá bot thôi ấy. Đây rồi. Để xem có đội hình ông kia này. Không, ông này chắc mới chơi. Xem có giấu nghề không? Xem thử đội hình. À không, mới chơi. Vào luôn. Mới chơi vào hành được. Well, of course, there are few feelings in football better than that which accompanies promotion. The non-stop torrential outpouring of good feeling is the perfect overture to today's proceedings. You would be hard-pressed to find a happier place than this anywhere, any... And De Bruyne! You've got to be quick to recover this. Well, he got rid because he was under pressure. Mẹ mày ngáo luôn. Shifted upfield. Ôi kìa. Well, they won't be deterred from trying again, Peter. They have the bit between their teeth now. De Bruyne! It's in! Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes. Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination. After 10 minutes is number 11, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Ông này mới chơi chắc chưa biết đá. Ồ vậy. An early launch, just as they wanted, just as they hoped it. Stood up well to him there. Now it's Luke de Jong. Oh, he's through the middle. A lot of space ahead of him. Được. Good challenge, excellent challenge. Belts one. Ui. Now Mày who's mày gonna be mày first cứt to à. this? Fires it in low. He's had a hit. He can pounce on Ui. that. It's good for Ui. kindly. Mẹ là cái bắt kinh đấy. It didn't come off, but an audacious effort. De Jong certainly showed brilliant Ui, imagination thằng thủ there môn to bắt kinh take nữa. on such a high tower of skill. Được kìa. Luôn. Good pressure. No shortage of purpose here.
Làm gì, làm gì, làm gì, làm gì? Mày cắm em gan đè cho thì cút của mẹ luôn. Just one early goal to report so far. 1-0 the score. Interesting ball. Oh, super find. That's good play. Oh, it's a real chance. It's in. Hành gà vậy. And again, they simply do not know what has hit them. That is glorious, as if he picked it up and put it there himself. Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique. It screamed goal all the way. 25 minutes is number 21. Bayern Munich take a 2-goal lead, and things should be comfortable from here on in. Sắp tới giờ đéo được đá người phát nào nhỉ? Đá nó mũi một phát thôi thì nó. And totally killed us off. Could move up a gear here. Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up. Now it's Son Heung-min. Neymar. Luke de Jong. Hits one! And it's there! And they're at it again in double quick time. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. Lỗi thật sự. And he's done it again. He's got his second. After 34 minutes is number 21. Đúng như thầy ta bi bảo là không chiến thì không ai mạnh bằng lúc De Jong, nhưng mà tôi thấy lúc De Jong mẹ cả thực chiến cả dưới đất mạnh. Hợp lý. A case now of complete control. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the Ui, touchline, telling his team to mẹ tí calm vào. down. But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here. Neymar. That is lovely. Ui, mẹ thề. Brilliant interception. Neymar's cross. Ui, số quả mẹ sâu thế, tạt quả sâu quá. Take by the keeper. He's read that well. Thì Tristan Đỗ, vãi cả cứt. Mẹ đâu ra anh Tristan Đỗ này vậy? Two added minutes has been indicated. Ok cơ. And it's Son Heung-min. Neymar has created one goal already. Does well to stand firm and defend it. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. So no shortage of thrills, no shortage of fireworks, but all very one-sided. We appear perhaps headed for a cricket score at this rate, unless there is a significant change in fortune. It is 3-0 at half-time. Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline? Bayern Munich, 3 goals to the good after a really excellent first half that's been intriguing to watch. Như vậy, anh nhìn này, tôi làm phát thì mẹ 15 trung vệ cho ông kia, ông người chạy để xem nhỉ. Thằng có Bummer vào này. cho từ quả này vào xem nhỉ. Xem ông kia ông có thủ đó, ông có qua được hàng thủ không? De Bruyne. And the second half gets underway. Mắc con mẹ thủ luôn. Coming on the field, number 95, Alessandro Bastoni. Number 15. Bayern Munich come out of the tunnel having undergone a change at half-time. Well, I'm assuming that this is going to end up as a Đi có mẹ tactical mũi. change, Peter. Nice interception. His positioning was spot on. Ui, địt mẹ thề, anh Tám Nghiệp anh địt mẹ anh xa kinh vậy. Effort, but he's produced a
it was an ambitious attempt, but it'll keep the defence on its toes at least. Bayern Munich with the corner, they're first. Ui giời ơi, mẹ của ấy truyền. And now a sudden chance to Ôi ôi, counter. lỗi lỗi. Neymar has been Ủa, nhắc nhở rồi, prepared nhắc to nhở rồi, foul. nhắc nhở rồi. Ui, ngang chân đấy cơ mà. Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance. Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. He'll Ui, try from distance. mẹ mình sút bay kiểu mẹ mình quỹ đạo hơi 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 ảo Routine đấy. catch. Well, at least he's not short on confidence. Trying from that sort of The distance, attendance for this why not? match was 71,550. Fires from Ui distance. giời, khó thế. Gave it a go, but off target. Yeah, he's disappointed with himself, but at least his boss is applauding the effort he made. Neymar receives it in a good position here. Camavinga. Rudiger. Has a look and has a go. Loose ball now. There's the shot. Oh, the ball's... It's come back out. Mẹ ảo thật. Pomp, panache and passion. This a man full of it all. And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Yeah, his instinct told him that the keeper would struggle. Cái này tôi phải đá lên danh cao rồi đá với người mới sướng chứ đá đến cứ đá với máy này thì đỡ thì đéo được. And he was a little quicker than everybody else. And with that, the hat-trick is complete. Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal. What a display. What a player. Bayern Munich totally rampant here. Well, it was a chance, but meat and drink for the keeper. Well, he's hit it well enough for me. I suppose it could be. Oh, it's taken out. That'll be a foul. Soạt bài cứt thật. Just a talking to, I think. Yes, it is. Mẹ phải xoạc hơn cả trung vệ luôn mà. Địt mẹ mình xoạc hơn trung vệ luôn. Substitution in progress. And it's Lewandowski. Sonkrasin bumps him off it and wins back the ball. Pavard. It's a pretty loose pass. Tries to dink it in. De Jong was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Rồi kìa, thì có mẹ em. Lewandowski, excellent challenge there, uncompromising. And the counter is on. Hernandez belts one. Tập sút xa thì cái này mấy cái game sút xa này khó sút đấy. Quinhos. Oh, it's been intercepted. He's had a Ồ, shot. thế mà vào. He's got it all. And so clear that one side are so much better. The scoreline entirely justified. Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've been humiliated. Ui, Things looking so easy, almost too easy here. soạt nó. Now it's Lewandowski. No, he's not played the ball, that's a foul. Đi mẹ thì chơi trò We soạt might ảo think he đấy. got off lightly. Chưa It's giờ soạt just sướng a đấy. verbal warning. Xem quả soạt này mà. Chà là thít để.
works its way through. À, giời. Referee looks at his watch and blows his whistle. Bayern Munich have won big and in style. Everything went for them. Their poor opponents left chasing shadows. A scintillating performance. Luke De Jong Mẹ game just could not help mấy cái danh himself, này Eddie. nó bị kiểu Three goals to his người chơi name. mới nên How là would you nó cũng không có summarise nhiều what we've người seen chơi today kiểu then, là Tim? giỏi ấy. Yeah, and the Phải lên danh result cao was cơ. true to form. A big team beating a Để chắc tôi phải đá lên danh cao thì nó mới có mấy cái kiểu người đá nó kinh hơn. Chứ đá này mẹ ấy quá. Mẹ tôi có vài cái đội hình kiểu bị ả lồn đấy. Đây, đội hình châu Á. Mẹ châu Á nhưng lại dùng Barca. Đấy là do đội hình châu Á lại dùng Barca. Hợp lý. Đội hình gì nhỉ? Mày còn đội hình Brazil. Brazil mà chưa đủ. Tôi có 1, 2, 3, 4 ông Brazil. À 5 ông Brazil. Đội hình màu xanh là đội hình Player of the Week. Từ từ, thì mẹ Player of the Week mình chẳng có thằng nào mẹ RB ạ, tôi đi mẹ Player of the Week tôi chưa mở thằng RB luôn. À thằng nào RB luôn. Từ từ, cho anh tám nghiệp lên, quên. Anh tám nghiệp này. Ờ, đây, còn thằng đúng rồi. Nhưng còn cái thằng LB của Brazil đúng nhỉ? Ui nhưng mà thằng ấy thẻ một kia. Mẹ nó chưa có cái thẻ RB là màu xanh cả. Đây, hợp lý đi mẹ. Vốn của hàng tiền vệ mẹ toàn chân truyền mẹ thượng đẳng của mẹ em luôn mà. Vậy cứ hết Tony đến mẹ Odegaard đến mẹ Kevin thì mẹ con tiểu Bruno mẹ cứ thật. Mẹ tiểu Bruno mà truyền thì hết cứu. Để sao nói bắt Tony rồi. À đấy. Mà hết mẹ cái màu xanh rồi. Tôi để này. Ừ, có cả đội hình mẹ phun thủ. Mẹ đội hình này đội hình năm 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 tiền 5 tiền 5 trung vệ. Đội hình này là đội hình full ST. Thì mẹ cứ có ST là tôi vứt vào. Mẹ ST thì nhiều địt mẹ. Đầu tàu là anh 7. Đội hình ST này thì nó cũng từ từ tôi phải nhét thêm mấy thằng ST vào. Nhưng mà ST như hết rồi sao ấy. Như hết mẹ ST rồi. Hết mẹ ST rồi. Hết mẹ CF rồi. Còn thằng nào không nhỉ? À đây còn thằng thằng này thì thay cho thằng thịt mẹ thằng Malaysia ấy. Thịt mẹ gì nhỉ? Lukaku đá mẹ GK thịt đẳng cấp. Gì à? Nicolas Jackson mấy thằng kiểu đen đen ấy cho đá CB hợp lý mẹ đen khỏe. Đây cho thằng này vào này. Đấy. Mấy thằng đen đen mẹ cho đá CB khỏe. Khỏe máy cứt. Đây. Mấy CF nghĩa là bao gồm cả SS và cả CF nhé. Nên tôi sẽ nhét hai thằng vào. Tôi sẽ hết cả hai vào. Thôi thì mẹ sẽ lòi thằng mẹ giáp mứt hoi luôn. Giáp mứt hoi luôn đúng rồi.
Từ cho rát mứt hoa lươn đá cánh. Hợp lý. Tuyệt vời luôn. Mẹ đội hình CM, full CM. Mẹ cứ thiếu là thì đéo này. Mà CM mình nhiều mà. CM bao gồm cả AMF với cả ấy nha. Đâu nhỉ? Đây rồi. CM này. Con thằng nào CM không nhỉ? Nhớ hết mẹ CM sao? Hết mẹ CM rồi. Bịp vậy. Đâu đủ CM đâu mà. À đây, mẹ quên anh này. Với cả cái thẻ nhìn trông giống thẻ bẫy quá mẹ, đéo để ý. Có thế là được rồi mà. Thì cho anh thám nghiệp này. Order gát hợp lý này, 2 quả này kia hợp lý rồi này. Cho quả Kamavinga đá cánh này. Cho quả này đá cánh này. Đúng rồi, hợp lý, đội hình này hợp lý. Đấy. Còn đội hình GK nữa, ui giời. Mẹ GK hơi thiếu, GK thiếu lắm. Nên tôi phải lắp tạm GK thiếu lắm. Có cả đội hình AC Milan tôi đang xây. Nó còn chưa đủ cơ. Tôi còn thiếu 4 vị trí. Tôi còn thiếu Tonali này. Tôi còn thiếu kiểu mấy con kiểu có ấy. Đội hình ngoánh đầu nữa. Đội hình kia ngoánh đầu đôi mà tôi thích đội hình này hơn. Sợ đội hình này có 2 quả tạt thì hết ý luôn này. Đấy. Thôi, chuyên mục giới thiệu đội hình đến đây là hết. Thôi cảm ơn anh em đã xem nhé. Chúc anh em một buổi đêm vui vẻ. À đâu, đi sang mẹ ngày mới rồi. Chúc anh em một ngày vui vẻ. Tạm biệt anh em. Bye bye. Bye bye.